trọng ạ? 이 퍼센트는 그냥 곱하기로 보면 돼요. Cái phần trăm này thì mọi người cứ tính là nhân lên là được. 무슨 말인가 하면은 75%라는 게 예를 들면은 복수기가 1억이면은 75% 7,500만 원을 잡는다는 얘기고 그 비교를 위해서 그리고 để mà ví dụ để mà gọi là mình so sánh ý. Ví dụ như là một cái bình ngưng ý, nó có trị giá khoảng 1 triệu đô chẳng hạn thì mình nhân lên 75% thì nó sẽ bằng khoảng 750.000 đô. Đấy là giá trị ví dụ thôi nhé, không phải là thật. 바이패스 타이프가 1억이라면은 얘는 13%니까 얼마야? 1,300만 원을 잡아요. 그래서 똑같은 1억이라는 예산이 소요가 되지만 얘는 7,000 비교를 할 때는 1억과 1억을 비교하는 게 아니라 7,500만 원하고 1,300만 원을 비교하는 그런 개념입니다. Tức là mình để so sánh, ví dụ như là cùng là chi phí mất một chi phí là dùng 1 triệu đô chẳng hạn, nhưng mà chi phí 1 triệu đô của cái bình ngưng ấy, thì nó chiếm là cái tỷ trọng nó những 75% cơ, tức là sẽ tính ra chi phí tính ra tương đương của nó sẽ là 750.000 đô đúng không ạ? Nhưng cùng là 1 triệu đô mà cái van của những cái đường ống của bypass ấy, thì nó chỉ có khoảng 13% thôi, nó là một cái tỷ trọng rất là nhỏ ấy. Thì là nó cũng chỉ khoảng 130.000 đô ạ. Thì nếu mà để so sánh thì chắc chắn là cái chi phí là cái tỷ trọng của việc là mình sẽ phải sử dụng chi phí đó để thay cái bình ngưng hoặc để sửa chữa bình ngưng thì mình sẽ phải ưu tiên trước. 예산의 편성 방식이 필요한 금액을 다 더해서 총 예산이 얼마라고 만들 수도 있지만 그러면 이 금액이 끝도 없이 커질 수가 있거든요. Tại vì là nếu mà mình có đủ chi phí để thay sửa hết thì mình sẽ cộng tất cả các chi phí để thay sửa đúng không ạ? Nhưng mà nếu mà cộng như thế thì nó sẽ lên thành con số rất là lớn. 그래서 통상적으로는 사업 모델, 사업 초기에 연간 메인테넌스 버짓은 얼마라고 정해져 있어요. 그러면 이 정해진 거를 크게 써야 되는 거죠, 우리가. Thì chính vì là bởi vì mỗi năm hàng năm mình đều chỉ có một cái mức ngân sách để mình sửa chữa và nó không có số có hạn ấy, thì mình sẽ phải chia nhỏ ra để mình sử dụng. 그거를 쪼개 쓸 때 얘는 7,500만 원의 차이가 있고 얘는 1,300만 원의 차이가 있고 이렇게 차지하는 비율이 달라진다는 얘기예요. Thì nó sẽ phải tùy theo cái tỷ trọng quan trọng của chi phí, thì mỗi cái chi phí này nó sẽ có một cái thứ tự xếp hạng, cũng là có một phần được tách riêng một phần trong cái ngân sách hàng năm của mình. 자, 그 다음에는 자, 이 표현은 아까 이제 설명드렸는데 리스크하고 중요도인데 Thì vừa nãy thì nó sẽ có bên cạnh nó sẽ có một cái bảng để phân loại cái tầm quan trọng. Thứ nhất là một phần là các cái rủi ro, tình trạng của các rủi ro. 이 표는 이 모델을 점수화를 시킵니다. 정량화를 Còn 시킵니다. cái này thì nó sẽ phân chia thành các cái điểm số ạ. 그래서 리스크가 아주 좋은부터 나쁨까지 5등급이 있는데 각각 1, 2, 3, 4, 5점을 배정을 하고요. Ví dụ như là mỗi cái rủi ro này nó sẽ có một cái tình trạng, ví dụ như là tình trạng rủi ro là tốt, hoặc là tình trạng rủi ro đang rất là tồi chẳng hạn, thì nó sẽ từ con số 1, từ điểm số là 1, 2, 3, 4, 5 đó. 거기에 페일이 발생할 때 리스크를 높으면 3점, 보통 낮은 1, 2, 3점으로 해요. Và khi mà xảy ra cái rủi ro này nó sẽ có dạng là từ số 1 là bình thường hay là thấp hay là cao á, rủi ro này thì nó sẽ gây ra cái ảnh hưởng lớn hay là nhỏ thì nó sẽ tính theo điểm là 1, 2, 3. 그러면 얘하고 얘가 곱하면 점수가 나오잖아요. Thì khi mình nhân hai cái chiều dọc với cả chiều ngang vào ấy thì là mình sẽ ra một cái con số, một cái số điểm, một cái chẵn số. 이 표를 쓰는 목적은 어떤 기기는 위험도가 굉장히 높은데 망가지면은 발생 임팩은 별로 없어. 이런 애가 하나가 있을 거예요. Thì cái mình tính vào cái bảng này thì ví dụ như có những cái chỗ mà nó tình trạng nó rủi ro của nó đang cao, nhưng mà khi mà nó rủi ro nó sẽ gây ra ảnh hưởng không quá nhiều chẳng hạn thì nó sẽ nhân lên là nó chỉ là 5 điểm thôi. 어떤 애는 반대로 발생 가능성은 낮은
낮은데 리스크는 높아. 이런 상황이 있을 수 있다는 거예요. Thì cũng có những cái ví dụ như là có những vùng mà khả năng xảy ra rủi ro của nó không có nhiều đâu, nhưng mà khi mà xảy ra rủi ro ấy, thì nó sẽ gây ảnh hưởng lớn lại, thì nó sẽ tính ra cái điểm lớn hơn, tức là mức độ của nó sẽ nghiêm trọng hơn. 그러면 어느 쪽에 우선순위를 둬야 될지 정하기 어려운데 이렇게 점수화를 시키면 얘는 9점, 얘는 5점, 얘를 먼저 해야 되겠구나라는 이런 우선순위 판단의 기준이 됩니다. Thì chính từ cái bảng điểm này thì mình sẽ tính được cái con tính từng điểm của từng cái bộ phận. Ví dụ như là điểm càng cao ấy thì mình sẽ phải ưu tiên nó để sử dụng chi phí để thay thế nó trước. 근데 기본적으로 이 매트릭스에서 발생 가능성은 최고 5점을 두고 있는데 리스크는 최고가 3점이거든요. Nhưng mà cái ví dụ như là cái khả năng xảy ra của nó thì nó có đến điểm cao nhất là 5, nhưng mà cái mức độ của nó thì chỉ có đến là 3 thôi. 여기서 얘기하는 게 뭔가 하면 발생 가능성이 높은 애들을 더 우선적으로 관리를 해야 된다는 그런 시사성을 가지고 Thì 있습니다. có nghĩa là cái điểm của bên là cái khả năng xảy ra rủi ro của nó cao thì mình cũng sẽ phải đưa nó lên, bởi vì nó có đến tận 5 điểm thì mình cũng sẽ phải đưa nó lên cái mức độ của cái tầm quan trọng trong chi phí ấy. 자, 그렇게 이제 우리가 예산을 잡았으면은 이 예산을 쓰는데 각 기기별로 예산이 얼마인데 얼마를 쓰고 있다. 남는 거는 얼마다. 그리고 이렇게 기록 관리를 하는 거예요. Và đây mình cũng có, thì sau đó mình sẽ có một bảng Excel để quản lý chi phí. Ví dụ như hàng năm cái bộ phận đó nó sẽ có chi phí bao nhiêu để sửa chữa, bảo trì, và mình đã sử dụng bao nhiêu rồi, và có bao nhiêu, mình sẽ có một cái bảng báo cáo hàng năm về chi phí như này. 예를 들면 지금이 3월인데 예산을 반을 썼어. 이제 이렇게 기간하고 집행료를 관리를 하게 됩니다. Ví dụ như là có những cái mà ngân sách trong một năm mà đến tháng 3 mình đã dùng mất một nửa rồi chẳng hạn, thì mình phải có cái bảng này để mình quản lý hợp lý cho các chi phí của mình. 그리고 제가 계속 트렌드라는 얘기를 하고 있는데 한 해 끝나는 게 아니라 과거의 기록들을 계속 누적을 해서 기록하는 게 있어요. 누적을 해서. Thì thầy cũng đã nói suốt là về cái việc là mình sẽ phải quản lý các cái data, cái thông tin kể cả từ trước, đúng không ạ? Để mình biết được là hàng năm cái xu hướng sử dụng chi phí nó như thế nào. 그래서 여기 Y라는 거는 year, 연도의 약자고 Y thì là năm ạ. 작년도, 그전년도 과거의 기록과 올해의 기록을 대비해서 내년도에 얼마가 들어갈지를 예측을 할 수가 있습니다. Thì từ cái việc quản lý những cái data trước đó, ví dụ năm nay ngân sách của mình, chi phí của mình là như nào, năm ngoái là như nào, thì mình có thể phán đoán được là sang năm mình sẽ cần cái chi phí như thế nào. 그 다음에 예산을 우리가 쓰는데 뭘로 할까? 복수기가 망가졌어요. 그러면 아까 제가 프리벤티브 어떻게 설명을 할까? 자, 정비 비용에도 꼬리표가 달려 있어요. 꼬리표, 태그가. Thì mỗi cái chi phí mà để sửa bảo dưỡng thì nó sẽ có một cái tag riêng của nó. 이 비용이 부속을 교체하는 거냐? Cái chi phí này là để thay thế vật tư thôi ạ. 프리벤티브, 예방 정비로 돌아가는 건데 사전에 교체를 하는 거냐? Hay là nó là cái chi phí để gọi là dự phòng, tức là thay thế dự phòng cho rủi ro tương lai. 코렉티브, 망가져가지고 사후 정비를 하는 거냐? Hay là chi thay thế là bởi vì nó bị hỏng nên là mình cần phải thay mới. 아니면 컨슈머블이라는 거는 소모성 부품을 교체를 하는 거냐? Hay là thay thế những cái phần vật tư tổn hao ấy, là cái phần vật tư tổn hao. 그게 아니면 스페어 파트, 예비품이 부족해서 예비품을 구매를 하는 거냐? Hay là mình mua các cái phần dự phòng ạ. 이렇게 꼬리표를 달아서 관리를 해요. Mình sẽ phải có từng cái tag riêng dành cho từng loại chi phí một, là tự dựa theo cái bảng như là nó là chi phí dự phòng hay là chi phí thay thế hỏng hóc hay là mua nguyên vật liệu dự phòng.
이렇게 꼬리표를 달아서 연도별 관리를 하면 어떤 비용은 늘고 있다, 어떤 비용은 줄고 있다, 이런 게 보입니다. Nếu mà mình quản lý theo năm như thế thì mình sẽ nhìn thấy xu hướng là cái chi phí nào nó đang bị tăng theo từng năm hay là chi phí nào là nó đang giảm. 그리고 이 비용이 플랜트의 가치를 증가시키는 캐펙스 비용이냐 아니면 플랜트의 가치의 증대와는 관계가 없는 오펙스 비용이냐도 구분을 해서 관리를 할 수가 있습니다. Thì vậy thì mình sẽ biết, sau đó thì mình sẽ quản lý rồi đấy là chi phí này nó là chi phí làm tăng giá trị tài sản của nhà máy hay nó chỉ là chi phí tốn hao không liên quan đến tài sản của nhà máy ạ. 그래서 그게 아까 나온 꼬리표를 이렇게 만든 게 파이 차트거든요. 꼬리표. Đây là cái file mà vừa nãy là mỗi cái chi phí nó có cái tác riêng ạ. Thì nó sẽ làm lên được một cái bảng biểu như thế này. 다시 돌아가서 말씀드리면 모든 BOP에 이런 관리를 하는 건 아니에요. Thì nói lại là không phải tất cả các cái thiết bị của BOP nó đều phải quản lý kỹ càng như thế này. 우리가 선정한 주요 BOP, 주요 기자재에 대해서만 집중 관리를 하는 거고요. Thì đây là chỉ là những cái thiết bị mà trang thiết bị mà quan trọng, như thầy nói là mình phải chọn ra là một trang thiết bị quan trọng ấy, thì mình sẽ phải quản lý kỹ càng như thế này. 그래서 얘가 쓴 비용이 부품 교체냐, 예방 정비냐, 사후 정비냐, 소모품이냐, 예비품을 구매냐 이런 것들을 어떤 게 큰지 시각적으로 보여줍니다. Thì mình sẽ nhìn thấy là nó sẽ chia rõ ra từng cái chi phí của từng cái phần thay, ví dụ là thay mới hay là thay để dự phòng rủi ro, hay là thay là do hỏng hóc, hay là mình mua vật tư dự bị, thì là sẽ có rõ, nó sẽ phân rõ ra từng màu của những việc. 그리고 이쪽에서는 이 비용이 플랜트의 가치를 증가시키는 자산성 지출이냐 아니면 플랜트의 가치와는 관계가 없는 비용적 지출이냐를 알게 돼요. Và bên cái bảng bên cạnh mình sẽ biết được đấy là những cái chi phí này nó thuộc là chi phí tài sản hay là chi phí tốn hao. 그래서 이론적으로는 이쪽에서는 사후 정비, 사고가 나서 고치는 사후 정비 요게 작아야 좋은 거예요. Thì đối với bảng bên tay phải ấy, thì những cái chi phí sửa chữa hoặc là chi phí thay thế do bị hỏng thì càng nhỏ là càng tốt. 이쪽에서는 운영 비용이 많고 설비성 비용이 이게 작아야 좋은 거예요. 캐펙스가 작아야 좋은 거예요. Còn cái bảng bên cạnh là chi phí tài sản, chi phí OPEX thì là càng nhỏ càng tốt, OPEX thì lớn thì nó sẽ tốt hơn. 왜 그런가 하면 플랜트의 가치를 증대시킨다는 건 뭔가 큰 고장이 나서 굉장히 큰 걸 잡았기 때문에 플랜트의 자산이 된다는 얘기거든요. Tức là tại sao là như thế là bởi vì chi phí OPEX nó to, chứng tỏ là mình phải thay thế một cái bộ phận rất là quan trọng, rất là đắt tiền ở trong nhà máy thì nó mới là tăng cái giá trị về tài sản của nhà máy lên. Nhưng cái chi phí thì về OPEX là càng nhỏ, chứng tỏ là những cái hỏng hóc của mình nó sẽ không có hỏng hóc lớn. 그래서 일상적으로 발생하는 OPEX 비용이 큰 게 이상적이고 Bình thường là chi phí OPEX là chi phí vận hành, cái chi phí tốn hao của nó sẽ là lớn nhất. 그리고 이거는 뭐 얘기할게요. 저기 OPEX 그러니까 운영 OP가 CP로 바뀐다는 건 뭔가 하면은 Cái OP mà biến trở thành CP thì là gì? 요만큼 갈고 요만큼 갈고 요만큼 갈고 5번을 갈았더니 규모가 커져서 자산성이 됐어. 자산성이 됐을 때는 이게 모였을 때 캐펙스가 될 수도 있습니다. Thì cũng là chi phí, ví dụ như là mình lúc đầu thì nó sẽ là chi phí OP, tức là chi phí OPEX, nó thay nhỏ dần dần thì nó lớn lên thì nó cũng có thể trở thành một cái chi phí CAPEX, tức là chi phí tài sản. Nếu mà những cái nhỏ thay nhỏ dần rồi thay đến thành một khoản cái lớn á, thì đến lúc này nó cũng lại chuyển thành chi phí tài sản được. 다음은 KPI 얘기를 할 건데요. Tiếp theo là thầy sẽ nói về các KPI. 우리 메인티넌스의 관리 지표예요. Thì sẽ là cái 관리 지표. 성과 관리, 그러니까 우리 운전 유지 보수의 성과를 관리하는 지표인데 nó chính là một cái nó chính là cái giống như mình biết là của KPI, cái việc của họ là quản lý cái
P를 빼고 먼저 PI라는 게 있습니다. trước khi KPI PI. là PI PI는 퍼포먼스 인덱스라고 해서 nó chính là performance index. 퍼포먼스 인덱스 성과 지표, Nó chính là kết quả, nghĩa là chỉ số kết 성과 quả, 지표, chỉ số thành quả. 성과 지표. 그 앞에 K가 키예요, 키. Đây là key là chính. 주요 성과 지표를 얘기합니다. Thì đây chính là một cái bảng biểu là về thành quả chính. 사람으로 치면은 혈압, 뭐 혈당, 뭐가 있어요? 몸에 우리가 신체 건강 검진을 하게 되면은 엄청나게 많은 수치가 있잖아요. 시력, 청력, 이런 굉장히 수백 개의 우리 몸에 어떤 수치가 나올 거예요. Giống như là con người của mình thì khi mà nó cũng giống như là khi mình kiểm tra sức khỏe á, thì nó rất là nhiều chỉ số liên quan đến cả một con người rồi. Ví dụ như là về mắt này, về huyết áp này, về tiểu đường này, có rất là nhiều chỉ số á. 근데 우리가 예를 들면 우리 몸에 뭐 효소가 부족해 뭐 이런 것까지 관리를 하진 않습니다. Mà cũng có những cái mà ví dụ chỉ số sức khỏe của mình, có những cái ví dụ mình chỉ thiếu một chút cái gì đấy nhưng nó không ảnh hưởng đến sức khỏe thì mình cũng không nhất thiết là phải đến thì người ta phải quản lý được. 그 몸의 건강검진을 받는 수백 가지 수치 중에 나는 몸무게를 관리, 체중을 관리해야 되겠어? 나는 뭐 허리 둘레를 관리해야 되겠어? 나는 혈압을 관리해야 되겠어? 라고 주요 관리 지표를 뽑아내는 게 KPI예요. Thì nó cũng giống cái KPI này, nó cũng giống như là khi mình kiểm tra sức khỏe thì chỉ có một vài con số quan trọng thì mình phải lưu ý và quản lý thôi, đúng không ạ? Thì KPI này cũng vậy, không phải 100% là mình phải quản lý toàn bộ những cái kết quả, thành quả, mà mình chỉ quản lý những cái kết quả thành quả quan trọng thôi. 다른 예를 들면 자동차에도 수많은 PI가 있습니다. 뭐 속도, 오일, 양, 타이어, 공기압, 뭐 공기 저항 개수 수백 개의 PI가 있는데 그 중에서 우리가 계기판에 보는 거는 몇 개가 안 되잖아요. Thì giống như là ở xe ô tô cũng vậy, thì có rất là nhiều những cái chỉ số từ một cái xe, khoảng rồi tốc độ, rồi hiệu suất của xăng, rồi rất là nhiều thứ, nhưng mà những cái mà chỉ số nó hiện trên cái bảng điều khiển thì chỉ có một vài cái chỉ số chính thôi, đúng không ạ? 그래서 우리가 자동차로 치면 계기판에 보는 속도, 엔진 회전수, 뭐 온도, 여기 있어. 저기 기름, 저기 가스량, 그게 KPI라고 생각하시면 돼요. Thì cái bảng KPI này nó cũng sẽ giống như là cái bảng nhiệt độ thị trên cái ô tô của mình nhé. Nó chỉ là những cái chỉ số chính thôi ạ. 그래서 그런 개념으로 내용은 넘어가겠습니다. Thì mình sẽ có ví dụ các cái loại chuyển sang phần tiếp theo là các phần về liên quan đến KPI. 자, 그런데 우리가 지금 아까는 예산을 주로 설명드렸잖아요. 예산. 근데 예산도 KPI 중에 하나지만 KPI에도 엄청나게 많은 분류들이 있거든요. Vừa rồi thì thầy có nói về cái ngân sách cũng là chi phí, đúng không? Thì chi phí nó cũng là một trong những yếu tố của KPI. Ngoài ra KPI nó cũng có rất là nhiều loại mà. 발전소의 프로세스가 잘 돌아가냐, Ví dụ như KPI liên quan đến quá trình nhà máy của mình có đang được vận hành một cách bình thường hay không. 연료가 석탄 연료가 잘 들어가서 출력이 잘 나오냐, Rồi thì ví dụ như là nguồn nguyên liệu than có vào tốt hay không, và cái công suất có dẫn đến việc là công suất phát điện của mình có tốt hay không. 선행 지표라는 게 있고 후행 지표라는 게 있어서 Và sẽ có 앞서 나가는 선행, 뒤에 따라오는 후행. và có KPI dẫn dắt là KPI leading hoặc là KPI trễ và KPI lagging. 어떤 일이 벌어지기 전에 앞서서 알려주는 거. 예를 들면 여기 와서 뭐 오일 온도가 올라가고 있어. 이런 거는 리딩 KPI예요. Ví dụ có những cái mà KPI dẫn dắt là những cái mà có tác động đáng kể đến hiệu suất trong tương lai. Ví dụ như là dầu bị nóng chẳng hạn thì nó sẽ có ảnh hưởng đến hiệu suất trong tương lai, thì nó là leading KPI. 그걸로 인해서 어떤 트립이나 페일리어가 났으면 그거는 후속적인 결과적인 KPI예요. Còn cái kết quả từ những cái vấn đề xảy ra đằng trước, ví dụ như
아웃컴 KPI는 모든 것들을 종합한 사업 성과의 KPI, 성과. KPI outcome, KPI là KPI kết quả, nó sẽ đo lường cái hiệu suất cũng như là cái kết quả của cả quá trình hoạt động. 그리고 양으로 측정할 수 있는 것과 양으로 측정할 수 없는 KPI를 분류들이 Còn 있습니다. cũng sẽ có KPI là định tính và có KPI là định lượng. 발전소의 KPI는 뭐냐? KPI của nhà máy phát điện thì là cái gì ạ? 이거는 굉장히 수백 가지의 PI 중에서 아까 말씀드린 대로 KPI를 골라내는 건데요. Thì ở nhà máy phát điện cũng vậy là có rất là nhiều các cái chỉ số để quyết định đến KPI đến kết quả hoạt động, đúng không? Thì những cái chỉ số chính thôi thì mình sẽ biến nó trở thành KPI. 우리가 메인티넌스, 정비 KPI를 얘기할 때는 이런 요소들을 끄집어낼 수가 있습니다. Còn ví dụ như là KPI liên quan đến việc là mình bảo dưỡng bảo trì thì có những cái yếu tố mà mình thấy ví dụ như là chỉ số tin cậy, chỉ số công suất và sản lượng, hiệu suất và năng suất. 자, 윌라이빌리티 시그레선 이거는 결국 운전 중에 얼마나 아웃티지가 없이 계속해서 돌아가냐, 그리고 가동 중지가 저기 얼마나 최소화되냐 이런 거고요. Ví dụ như là chỉ số tin cậy thì là ví dụ chỉ số tin cậy khi mà mình hoạt động này, rồi tỷ lệ ngừng máy chẳng hạn. 그래서 거기에서의 발전 출력이라든가 어베일러빌리티라든가 서비스 팩터 이런 것들이 이제 그 출력 쪽의 KPI가 됩니다. Rồi ví dụ là về chỉ số công suất và sản lượng này, thì nó sẽ có ví dụ như hệ số công suất thuần này, rồi hệ số vận hành, cái service factor và cái hệ số khả dụng. 생산성과 효율성도 있어요. Và cuối cùng là sẽ có hiệu suất cũng như là năng suất. 그것 따지면 엄청 많은데 그 지금 방짝 같은 경우는 해당이 안 되겠지만 이런 것도 있어요. 발전소에 근무하는 인원이 몇 명이냐? 그러면은 운전원이 몇 명이고 유지보수 정비 인원이 몇 명이고 해서 인당 생산성을 따지기도 합니다. Thì có thể nhà máy Quảng Trạch của mình thì sẽ không biết là có chỉ số như vậy hay không, nhưng một số nhà máy thì còn chỉ tính theo cái năng suất hoạt động của từng nhân viên ở trong một cái nhà máy. Tức là một nhà máy này có bao nhiêu người đang vận hành cái nhà máy này và năng suất của làm việc của từng người thì nó cũng được tính trong một trong chỉ số KPI. 이 KPI를 하는 목적은 두 가지가 있는데 첫 번째는 목표를 설정하고 달성하는 겁니다. Thì có rất là nhiều mục đích để mình tạo nên cái bảng KPI này. Ví dụ như là mình sẽ có mục tiêu và sẽ phải có KPI để mình hoàn thành cái mục tiêu đó. 예를 들면 뭐라 할까? 계획되지 않은 트립 스탑에 를 잡는다, 그거를 몇 번 안으로 한다거나 아니면 발전소의 어베일러빌리티를 95% 이상으로 한다거나 이런 운영 목표를 잡아놓고 그거를 달성하는 정도를 체크하는 목적이 하나가 있고요. Mình có mục đích, ví dụ như là mình sẽ có những cái chỉ số KPI giống như là một năm thì không được dừng máy hoạt động hoặc là dừng bao nhiêu lần, rồi chỉ số khả dụng sẽ phải trên 39 mấy %. Thì mình sẽ có cái mục tiêu về KPI đó để mình check là xem cái khả năng mà hoàn thành cái mục tiêu của mình là bao nhiêu. 근데 목표 달성이라는 거를 보면은 목표가 이게 아니고 여기 와 있으면 달성의 의미가 없어요. Nhưng mà mục tiêu là ví dụ như là mục tiêu nó trên đây, nhưng mà mình chỉ đạt đến đây thôi thì nó sẽ không phải là thành mục tiêu. 가동률을 나는 목표가 50%인데 80% 했으니까 초과 달성했어. 이거는 아닌 거잖아. Ví dụ là cái hệ số khả dụng của mình đạt là 50%, nhưng mà mình vượt lên 80% thì không có nghĩa là mình đã vượt ngưỡng KPI được. 그래서 KPI의 두 번째 목적은 발전소가 달성 가능한 최고의 현실적인 목표를 잡는 데 있고 Thì khi mà mình chọn những cái chỉ số KPI này thì mình sẽ phải chọn những cái chỉ số khả dụng mà khi mà mình vận hành nhà máy thì mình có thể đạt được. 이 수준을 결정하는 것은 유사한 발전소들이 어떻게 하고 있냐? 그 중에 제일 잘하는 데는 몇 프로를 달성하냐?
이런 데를 벤치마킹해서 잡게 됩니다. thường thì cái chỉ số KPI này là sẽ chọn mình sẽ chỉ định như nào là thường là mình sẽ chọn những cái nhà máy mà có cái hoạt động cũng như là cái công suất gần giống như nhà máy của mình. Còn những nhà máy nào đang hoạt động rất là tốt thì họ đang đạt được đến bao nhiêu phần trăm, ví dụ thì có khả dụng là bao nhiêu phần trăm, những cái chỉ số khác là bao nhiêu phần trăm thì mình sẽ lấy đó để làm ví dụ tham khảo để mình đạt những cái chỉ số KPI của nhà máy của mình. 그래서 이 발전소를 최적으로 운전할 수 있는 달성 가능한 목표를 잡고 거기에 대한 달성률을 체크하는 게 KPI의 두 가지 측면입니다. Bình thường là như vậy, tức là mình sẽ phải đặt một cái chỉ số khả dụng và nhất là một cái chỉ số tối ưu hóa nhất cho nhà máy của mình để mình đạt được cái mục tiêu đó, và rồi mình sẽ check cái số lượng, cái khả năng mà mình đạt được mục tiêu. 자, 그러면 실제적으로 우리가 잡을 수 있는 KPI의 종류가 뭐가 있냐? 메인터넌스에서. Đối với cả là bảo trì bảo dưỡng thì mình sẽ có những cái KPI nào mà mình có thể đạt được chẳng hạn. 아까 파이 차트에서 왼쪽 동그라미에서 Mình có thể nhìn thấy cái file chart này. 여기에서 예방 정비와 사고 나서의 사고 정비가 있잖아요. Sẽ có là bảo trì để phòng tránh, phòng ngừa với cả là bảo trì khi mà hỏng, đúng không ạ? 예방 정비를 잘 해서 사후 정비를 최소화하는데 예방 정비 아까 이거와 이거의 비율을 뭐 90% 이상으로 예방 정비를 하겠다. Thì mình chọn những cái KPI ví dụ như là cái tỷ trọng của việc là mình bảo trì phòng ngừa nó tốt để tránh cho việc là khi bị hỏng bảo trì phòng ngừa, như là bảo trì thì là trên 90% là bảo trì phòng ngừa chẳng hạn. 이렇게 발전소 정비를 이제 효율성과 그 성과를 수치화를 시키는 거예요. Chính vì nhờ cái này là mình sẽ có thể số hóa được những cái hiệu suất để tăng được hiệu suất của nhà máy phát điện của mình. 리스폰스 타임은 문제 발생 시에 응답 조치까지 걸리는 시간. Cái tiếp theo là phản ứng bảo trì, tức là từ lúc mình phát hiện ra cái vấn đề đến lúc mà mình sửa chữa của nó thì mất thời gian là bao nhiêu lâu. 문제가 발생하고 나서 1시간 만에 고치는 게 잘한 건지 하루 만에 고치는 게 잘한 건지 3일 만에 고치는 게 잘한 건지 기준을 잡아주는 거예요. Thì ở đây sẽ là tiêu chuẩn, ví dụ sẽ có một cái tiêu chuẩn là ví dụ khi mà xảy ra vấn đề, ví dụ mình sửa trong 1 tiếng hay là sửa trong 1 ngày hay sửa trong 1 tháng thì là sửa tốt, thì mình sẽ có những cái chỉ số như vậy. 그래서 기기와 문제의 종류에 따라서 뭐 긴급한 거는 1시간 내 조치 뭐 이런 식으로 문제의 종류와 기기의 종류에 따라서 반응 응답 시간을 잡아주고 달성하는 거를 보는 거죠. Thế thì nó sẽ phải chia ra là ví dụ như từng loại thiết bị này, rồi cái độ hỏng hóc của thiết bị là mình sẽ phải sửa trong, ví dụ trong trường hợp khẩn cấp hay trong trường hợp nguy hiểm thì sẽ phải sửa trong vòng là từ lúc mình phát hiện ra đến lúc mình sửa xong là bao nhiêu lâu thì là tốt, thì mỗi cái nó sẽ có KPI riêng. 아까 말씀드린 예산을 그렇게 짜서 그 예산을 얼마나 준수하고 지켰는가를 체크하고 Tiếp theo là còn cái mức độ đạt ngân sách, xem mình có đạt được cái kế hoạch ngân sách tốt hay không. 그 다음에 플랜드 아웃티지를 얼마나 지켰냐. Rồi cái mình có đạt được 계획된 정직. mình có đạt được mục tiêu về việc là những cái lần ngừng hoạt động của máy móc có kế hoạch hay không. 반대로 계획되지 않은 스탑이 몇 번이나 있었냐. Rồi những lần ngừng máy mà không theo kế hoạch thì là bao nhiêu %. 이런 것들은 횟수 또는 준수율로 나타낼 수가 있는데 Cái việc ngừng máy theo kế hoạch và ngừng máy không theo kế hoạch thì có thể là tính là số lần hoặc là tỷ trọng. 계획된 정비 일정을 준수하는 거는 높을수록 좋은 거고 Thường là dừng theo kế hoạch càng cao sẽ là tốt hơn. 계획되지 않은 런다운은 낮을수록 좋겠죠. Còn dừng mà không theo kế hoạch thì càng sẽ càng tốt. 자, 여기 이제 이쪽은 이제 메인테너스 팁의 KPI가 될 거고요. Như tiếp
KPI thêm một cái chỉ báo nữa. 이제 캐스케이딩이라는 개념은 위에 상급자에게 내가 받는 겁니다. Còn phía dưới là cái hiệu ứng gọi là cascading, hiệu ứng dây chuyền. 캐스케이딩 내려오는 거 위에서 내려오는 거. Hiệu ứng dây chuyền là do từ bên trên truyền xuống ạ. 또 오른쪽은 메인티넌스 팀의 KPI라면은 왼쪽은 이 플랜트 전체의 KPI예요. Thì thường là sẽ có là KPI của bên bảo trì bảo dưỡng này, rồi sẽ có KPI của toàn bộ nhà máy phát điện. 그래서 이 발전소 전체가 얼마나 잘하는가를 내가 가지고 오는 거죠. Thường là sẽ là KPI của bên toàn nhà máy sẽ có một phần là các KPI của bên bảo trì bảo dưỡng, mình sẽ kéo sang như này. 발전소 전체의 출력도 있을 거고 Rồi ví dụ như là những cái KPI liên quan đến toàn nhà máy thì mình cũng phải kéo sang KPI của mình, ví dụ như là sản lượng công suất của nhà máy chẳng hạn. 발전소 전체의 매출이나 예산 달성도 있을 거고요. Rồi ví dụ sẽ có cả những KPI liên quan đến doanh thu cũng như là lợi nhuận của nhà máy. 발전소 전체의 안전 인사 사고도 있을 거고요. Rồi cũng có những cả những việc là hỏng hóc rồi những cái sự cố của tổng nhà máy nữa. 네, 이게 이제 KPI에 대한 개념입니다. Thì đây là bộ KPI. 아까 이게 기기별로 우리가 하나하나 안 보고 넘어갔잖아요. Còn vừa bây giờ thì còn thời gian ấy, thì sẽ có thể quay lại cái phần là chi tiết của từng cái bộ từng cái máy móc. 그러다 보니까 원래 이거를 하나하나 다 보려고 했는데 안 보고 넘어가니까 좀 우리가 일찍 끝났어요. Thì vừa nãy là thầy bỏ qua một vài những cái liên quan đến kế hoạch bảo trì bảo dưỡng của từng bộ phận á, thì bây giờ còn thời gian thì thầy sẽ giảng kỹ hơn một chút ạ. 이 기기별로 원인 뭐 조치, 기기별로 원인 조치 이제 이런 거를 이제 원래는 다 보려고 했는데 우리가 보지는 않았습니다. Rồi thì các phần liên quan đến kế hoạch bảo trì ở phần trước ạ. 그래서 그거는 개인적으로 한번 읽어보시는 걸로 대신하기로 하고요. Nhưng mà thầy bảo thầy cũng có ghi rõ ở trên bài giảng rồi ạ, thì mọi người có thể đọc thêm cũng được ạ. 15분 정도가 남았는데 질문 있으시면 해주시고 아니면 뭐 일찍 마치겠습니다. Mình còn khoảng 15 phút nữa, nhưng mà nếu mà mình có câu hỏi gì với thầy thì mình có thể hỏi thêm thầy, còn nếu không thì là mình sẽ kết thúc bài giảng ở đây. 네. 특별한 질문 없으시면 오늘은 금요일 저녁이니까 좀 일찍 마치고요. 여러분 주말 잘 보내시기 바랍니다. 신감은 Nếu mà không có câu hỏi gì thì hôm